Seeds. We human beings have collected them by our own hands, which have been inherited as assets of our families and communities beyond many centuries. Today, however, corporations and governmental institutions sell mass-produced artificial seeds all over the world. It has become common that farmers purchase seeds for farming. In present-day Japan, a large amount of artificial seeds are in circulation, and it is generally true in Vietnam as well. Nonetheless, the Muong people in the hilly region of Vietnam have started a challenge. Instead of buying seeds, they are trying to collect native seeds by themselves and pass them down to the future generation. Vietnam is located on the eastern Indochina Peninsula, lying along the long coast of the South China Sea. The Muong is one of 54 ethnic groups living in this country, where diverse cultures and customs were born. The population of the Muong is about 1 million, of which 2/3 are living in the northern hills, in Tăng Lac District, Hoa Binh Province. In the past, the province flourished as a Muong's economic and cultural center. The language of the Muong is very similar to that of the Kinh, the largest ethnic group in Vietnam. Yet, their lifestyle and culture preserve some uniqueness. For example, the Muong women wear tribal costumes every day. The Muong people have adopted a self-sufficient lifestyle centered on rice farming. They also bring back plants from the forest nearby and grow them in their herb garden. Cái này thì bệnh như tốt mua rất là đắt. Thường thì mình không nhân rộng ra nhiều, vì cũng nhiều. Thỉnh thoảng là có đứt tay. Cây tên là gì? Tên là gì? Cây này là cây đỏ ngoại. Đỏ. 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 Cây đỏ ngoại. Đỏ ngoại. Cây ấy là ở đây là tên nó là khăn té. Thằng ké. Khăn té mình là Khăn té. bệnh Là phụ nữ đẻ tốt. À, sốt rét. Vâng, sốt rét. Malaria. Nên mùa đâu lào. Herb tea is indispensable to the life of the Muong people. Each family has original recipes it inherited from ancestors. For a long time, the Muong people have lived by utilizing manifold, bountiful blessings of nature. Many young Muong stay and bring up their children in the village. Knowledge and wisdom they have discovered and accumulated through their life have been passed down to their children, and thus tradition has been maintained. Nevertheless, in recent years, the outside world has affected the shape of the Muong life. With the launch of the Đói Mồi policy in 1986, the whole nation of Vietnam has striven to develop a market economy. This new economic condition required even the Muong people partly to obtain cash income, and their traditional lifestyle began to change. Traditionally, the Muong people have used native seeds, the seeds collected in their fields for farming. Yet, since about 5 years ago, some people began to use artificial seeds sold outside the village, which included the type of seeds known as F1. A big merit in using the F1 seed lies in its large yield. However, the downside is that the F1 is vulnerable to weather variation and insect pests. Hence, it results in being costly in terms of agrochemicals and fertilizers. Compared with the F1, native seeds are low cost and tolerant of insect pests.
These merits have let some Muong people turn to native seeds again. Now, Ms. Bui Thi Thuong, who lives in Nam Son village, is working hard for the preservation and restoration of native seeds. She is trying to multiply native seeds of beans, rice, and millets. Nho nhe đấy, từ ngày xưa đấy, từ năm bao nhiêu đấy, cái này cũng thấy cũng lâu lắm rồi đấy. Đồ nho nhe sôi ngon nhỉ? Ngon, nhưng mà cái này thì thế mới, kiểu như chị mới làm, em của bà này ấy, kiểu như em bên ngoại cũng lâu lâu ấy. Thế ra ngoài hỏi thăm thì nó vẫn còn nên chia giống cho. À thế à? Thế này có đi trồng cả cái vườn này cũng trồng đấy, cái này cũng để thì trồng ở bên kia một tí. Đấy cái đồ ôi này để kỹ quá. これがルアオイという、赤黒米みたいな種類ですけれども、もち米ですけれども、これも一度ルンさんは失ってしまったんですが、ね、ウリの類もすごくやっぱり美味しくて、これもまあこれはこういうのはもうね種は取りやすいですけれども、すごくこれも自分の家で、はいはい。Một nếp đấy. Mà tên mường này là tên gì nhỉ? Lê rếp. Lê rếp như thế nào? Ăn thì cái này thì nếu mà rang tí nữa không rang ăn thì kiểu như ăn như các anh uống rượu ấy, lạ gì. Thế ăn rang thì thơm, nhưng mà nếu mà muốn lẫn lộn với cái cơm xôi ấy thì phải nấu cái này, ví dụ cái này thì cũng già rồi thì phải kiểu như mình phải nấu sôi lên thì phải chọn cả cái kia như phải ủ ấy. Đúng rồi. Đêm thì ra sáng sớm thì cho cái vôi vào, bắt đầu nó lột cái vỏ bên ngoài đi, bắt đầu mình đổ với cơm sôi. Tuy nhiên làm cái ngô lai thì nó năng suất, nhưng mà cũng phải bón phân nhiều. Nhưng mà như vừa rồi nó bán đấy, như nhà anh Việt, nhà Thông Nhà ở bên ngoài đấy, nó bán thì là bây giờ thì là ví dụ như ngô lai thì một yến của nó chỉ có 50. Hiện tại bây giờ ấy, mà cái ngô này là hiện tại bây giờ bán là một yến là 95. Gấp đôi ha. Đấy. Cái này là nó bảo là không năng suất, nhưng mà nó cũng thế đấy, tính đi tính lại cũng nhưng mà ngô phân cũng không, chỉ có mỗi một lần bón lót của ngày đầu tiên thôi. 4 thuốc đã có cái thuốc. Nếu mà càng có thuốc như cái lúa lai thì càng tốt thêm. 例えば稲ですとか、それからトウモロコシに関して言えば、その高いお金を出してハイブリッド種ですとか改良種を買うっていうことがそもそもがやっぱり経済的に非常に負担があるということと、まあ、ああいうものはその平野部で機械化をして、それからお金をどんどん投入した形で、まあ、初めてその収量がバンと上がるという、そういうふうにまあ作られているものですので、山岳地域の非常にその小さなプロットの田んぼで、しかも雨水、天水しか頼れないようなところでは、まあ、そもそもが改良された種、外から買わなければいけないハイブリッドの種、まあ、種をもう次の年に越せないようなものっていうのはそもそもが合わないものだと思います。2005年に私がその南宋村に仕事で行ってた時に貧困削減政策で、まあ種改良種ハイブリッド種が支援されたんですけれども、それが村の人たちがよくわからない害虫が出たんですね。在来種の方にも移ってしまって、非常にその、抑えるのに数年かかったという苦い経験がありまして、そのことをきっかけにこれは種って何なんだろうということを、まあ、私が考えるようになって、まあ、それと村の人たちの暮らし、あるいはフードセキュリティを考えていくときに、やはりその外から持ってきたものを安易にそう使うことによって、実は収量は上がるかもしれないけれども、でも実はすごくフードセキュリティではなくてフードインセキュリティに向かっていくような逆流しているようなことになっていないかということに、まあ、疑問を持ち始めた。それがきっかけで、こうした種の活動を、まあ、した方がいいんではないかというふうに思いました。By collecting seeds by themselves, people can reduce economic burden.
However, since many farmers do not possess a cold store in their household, they cannot keep seeds for more than 1 year. Then, how to pass down native seeds to the future generation? This is a big question the Muong people are to solve. Bác ơi, cháu muốn hỏi một chút là cái giống địa phương, nếu mà vụ này không cấy được thì lại vụ sau có thể cấy tiếp được không ạ? Không. Vì sao ạ bác? Lúa hôm này mầm đều. Hôm này mầm đều đấy ạ. Lúa tiếng. Lúa tiến đấy ạ. Lúa tiếng. The long growing period is one characteristic of the native seeds crops. This increases the risk that buffaloes eat up ears of rice. If it happens, farmers cannot gather seeds. There is another downside. On a condition where a variety of plants are grown within a small farming plot, pollination among different plants occurs, which tends to produce low quality Giống lúa thì seeds. là cái giống này thì nó vừa phù hợp với địa phương, đồng thời là cũng là lâu ngày bị thái hóa, bị biến dạng, nó tự lai tạo ra nhiều các loại giống khác. Cũng xuất phát từ cái tình hình đó, cho vậy là địa phương cũng ý kiến với dự án, đồng thời là đưa cái hoạt động này vào để phục tráng. Thế còn cái tầm cao hơn như vậy là làm để lai tạo ra cái nguồn giống, nguồn gen mới thì chắc khó. Cho nên cũng chỉ bằng phương pháp chọn giống để khôi phục lại cái này. Thì có cái khó khăn như thế này. Thì cái thuận lợi là cơ bản, nhưng mà cái khó khăn đấy cũng có một số cái khó khăn, ví dụ như bà con cũng chưa quen, nên là cái này cũng phải một quá trình để làm cái công tác vận động nó đồng bộ hơn. Lý do là muốn duy trì cấy cái giống này là để giữ được cái bảo tồn được cái nguồn gen giống từ ngày xưa ông bà để lại. Vâng. Đấy. Để sau này có con cháu mà nó còn tiếp tục cấy thì để vâng, chỉ khó khăn ở chỗ là do cái chỗ bây giờ mình đang áp dụng hai cái loại giống, một cái giống thì ngắn ngày, một giống dài ngày, cho nên là giữa hai cái đó thì mà cấy cùng một cái khu cánh đồng cái này sau này nó khó khăn cho cái việc đó là bảo vệ, thu hoạch các thứ là đều làm là phải làm trước nhá, rồi thu hoạch là thu hoạch sau, cho nên là khó khăn. Dạ. Thưa cô, cái giống lúa này là giống lúa đại trà từ ngày xưa thì ăn thấy nó ngon và thơm dẻo, thì lại cấy cho ông bà để sử dụng sau này cho con cháu. Thưa cô, có đi làm thì phải làm trước, xong là vất vả để gặt sau, nhưng mà vất vả thì cũng cố liều mà cấy để được cái giống này ăn để ngon thì làm liều đấy các cô ạ. In order to maintain rich harvest in the future, people have to bequeath to a future generation knowledge and ability to select out good seeds. The local administration has also begun to take note of the importance of the preservation of native seeds suitable for people's way of life. Là cái thứ nhất là về cái yếu thì là cái năng suất nó còn thấp. Thế mà trong khi hiện tại của mình ấy thì Mai U biết rồi là cái dân mình còn đang cần cái số lượng chưa đi vào chất lượng mình ấy. Thế nhưng mà một cái ưu điểm của giống bản địa là nó về mặt chất lượng thì nó là quá ngon rồi. Cái thứ hai là nó phù hợp được với cái điều kiện mà khắc nghiệt của cái vùng đấy. Và các cơ quan không riêng gì chỗ Mai U giúp mà còn cả các cơ quan nhà nước, các cái chương trình khoa học người ta cũng đã phục tráng cái giống Đài Bắc 8 để gửi lên để mọi các vùng vẫn cung cấp cho các vùng được. Còn lại cái hình thức thứ hai là người ta sẽ là lọc cái hạt giống sản xuất trước, mà người ta không phải lấy của cái công ty nữa, mà lấy chính, tức là không mua của công ty mà lấy lại cái hạt thóc ấy, bởi vì người ta biết giống thuần là giống có thể được dạy để giống được thì họ phục tráng. Ví dụ như là cái chương trình của em ấy, của Mai U là làm ở mấy xã vùng sâu vùng xa của huyện Tân Lạc đấy. Đấy thì đấy là một cái hình thức, cho nên là cái sự phụ thuộc nó sẽ không nhiều. Đấy, và họ chủ động được hơn.
mà lại cộng đồng vẫn giữ được. Cộng đồng vẫn giữ được giống. Đấy. Thế và họ lại nắm được cái khoa học kỹ thuật để họ lưu truyền Rồi. cho rất là Thậm nhiều chí người. là giữ cái chất lượng tốt. Đấy, chất lượng là giống đấy là đảm bảo hơn. Vì nó thích nghi hơn, mà nó thích, ví dụ như thích hợp được một cái điều kiện rét này, thế thì điều kiện là khô hạn như bây giờ. Đấy. Hay là cái khả năng mà thích nghi đấy thì nó sẽ ít bị sâu bệnh hơn. 私が言ってることが常に正しいわけでもないですし、ただそのこちらとしてはその現場の村の人たちがどういうことを考えてどういう暮らしを送っているのかということをきちんと踏まえた上で、このカードをたくさん持っておくというか、そういろんなオプションをですねこちらで提示するっていうこと、それとあとやっぱり対話をきちんとするっていうことですね。私たちの思い込みでこれがいいとかあれがいいとかってやると必ず失敗しますから、そういうことではなくて村の人の意見、村の人がどうしていきたいのかっていうのをまず聞いて、でそこからこうお互いにその何ができるかっていうことを考えていくっていうのを、していく。それがもう基本中の基本というか。ngon như cây giống này đấy. これは2003年に植えたもので、もう Trước hết là cứ trồng cho gia đình mình, để cho các cháu để ăn. Nếu mới sống được, mới thành cái vườn quýt đấy, chứ nhưng mà không thì ngày xưa thì cũng kiểu muốn bỏ đi, thất bại thôi. Như ngày xưa thì các cháu còn đi hò khải hết mà các cháu còn nhỏ, nhưng mà viết là cái vất vả rồi, nhưng mà phải làm cho tính mình phải tính cái thời gian lâu. Nếu mà thời gian mà ví dụ như mình dần dần nó cũng già rồi hay là kiểu như thế nào, nhưng mà phải tính cho cái đời con cháu mình. Thế sau này thì người ta có thì mình không có thì nó nghe cũng thiệt thòi. Food and agriculture are closely related to the preservation of nature and utilization of biodiversity. Where a blind pursuit of economic efficiency leads to the destruction of nature, sustainable agriculture will die. To preserve the diversity of seeds which was born out of people's lives is nothing but to preserve the knowledge of people. Henceforth, the preservation of nature and biodiversity must be a collaborative work built upon mutual trust among local people. There should be no trade-off between the preservation of nature that nurtures native seeds and the protection of local people's livelihoods. Là